tổ chức Lô Tô Phú Minh Điền. Xin thay mặt ban tổ chức gửi đến cả các vị khán giả mình lời chúc tốt đẹp nhất của năm. Chúc tất cả các vị khán giả mình có thật nhiều sức khỏe và chúc tất cả các vị khán giả mình thuận buồm xuôi gió trên con đường sự nghiệp. Xin thay mặt ban tổ chức Phú Minh Điền gửi lời chào đến tất cả các vị khán giả có mặt đêm nay. Happy New Year 2024, thành phố mãi đến.
né chứ mà